Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè thập cẩm nha. Với đầy đủ màu sắc nè, chè có độ dai ngon, béo. Cùng với cái bánh xíp nhân đậu xanh á, mình ăn nó lạ miệng và nó rất là ngon luôn. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món chè ngon này nha. Ở đây thì mình có chuẩn bị là nửa cái trái bí đỏ nè, mình dùng cái bí hồ lô á, một cái củ khoai lang, thì khoai lang này màu vàng á. Bí đỏ thì các bạn rửa cho thật là sạch, xong rồi cái mình cắt ra những cái khoanh nhỏ nhỏ vậy nè. Xong rồi cái cắt lại, mình sẽ cắt những cái viên hình vuông. Khoai lang thì mình cắt khoanh thôi để cho nó nhanh chín. Xong hết rồi nè. Bí đỏ và khoai lang bây giờ mình sẽ đem đi luộc nha. Khoai mình cho vô trong nước trước, tại vì khoai nó lâu chín hơn bí á. Tiếp theo các bạn cho bí vô mình luộc luôn, luộc 2 loại cho nó chín mềm. Xong rồi cái mình sẽ vớt lên cho nó ráo nước. Bí đỏ này thì mình chia làm 2 phần nha. Khoai lang trong lúc còn nóng thì các bạn tán cho nó nhuyễn mịn ra. Bí đỏ một phần thì mình cũng tán cho nó nhuyễn. Tán cho nó mịn thì bí đỏ nó mềm nhanh hơn là khoai, cho nên là nguội các bạn tán cũng được. Tiếp theo là mình chuẩn bị 100g bột nếp, 150g bột năng, vài cọng lá dứa, nửa chén đường, chút xíu muối, và đây là nước cốt dừa, chút nữa mình nấu chè. Lá dứa này thì mình xay rồi cái mình để vô tủ lạnh cho nó lắng được cái màu đẹp. Lá cẩm thì các bạn nấu sôi khoảng 5 phút cho nó có màu. Quay qua đây thì mình cho bột năng vô trong cái phần bí đỏ nè. Các bạn xóc đều lên nha, để cho phần bí đỏ nó áo đều một lớp bột năng, xong rồi cái mình rây nó lại cho nó rớt hết cái phần bột thừa. Cho cái hỗn hợp nước lá cẩm vô trong chảo. Mình nấu cho nước lá cẩm này nó sôi lên chút xíu. Rồi mình cho một phần bột năng vô cái thau. Các bạn cho trực tiếp cái nước lá cẩm đang sôi vô nha, để lấy trùng bột năng. Nếu mà nước mà nó bị nguội là bột của mình nó chảy, nó không có dẻo. Trộn đều xong rồi các bạn nhồi cho nó dẻo lại. Xong rồi mình lấy chút xíu bột áo mình phủ lên nha, để cho khối bột này của mình nó dẻo và nó mịn chút xíu nữa mình tạo hình dễ. Bọc nó lại cho nó đừng có bị khô. Tương tự thì tới cái phần bí đỏ mình cũng cho hết vô. Cái phần bột và cái nguyên liệu thì các bạn có thể điều chỉnh lại. Thì mình thấy nhồi sao nó mịn là được à. Thiếu thì mình cho thêm. Nhồi đến khi nào nó dẻo và nó không có dính tay thì mình bọc nó lại cho nó đừng có bị khô á. Khoai lang cũng vậy luôn, cũng là bột năng. Thì khoai lang á, cái độ hút nước nó ít nên các bạn cho bột ít thôi. Mình nhồi cho nó dẻo luôn nha. Xong rồi để qua bên. Đây là bột nếp nè, mình cho vô từ từ. Cho cái hỗn hợp nước lá dứa vô. Khi mà nó lắng cái nước trong á, các bạn chắc cái nước trong đó bỏ đi, thì cái nước ở bên dưới á, các bạn nó rất là đẹp luôn, mà nó thơm nữa. Nhồi dẻo mịn rồi thì mình để chung vô đây. 50g đậu xanh mình đã nấu cho nó chín, hoặc là các bạn hấp cho nó chín á, để mình vo viên làm cái nhân bánh xíp, những cái viên nhỏ thôi. Rồi lấy từng cái viên bột ra, phủ thêm bột áo là bột năng nha. Rồi các bạn sẽ cán cho nó mỏng ra. Thì cái phần lá cẩm này thì mình sẽ tạo hình sợi á, cho nên là mình lấy cây dao á, cắt ra những cái sợi nhỏ nhỏ giống như bánh lọt vậy đó. Phủ thêm bột áo cho nó đừng có bị dính vào nhau. Tiếp theo là cái viên bột bí đỏ. Các bạn cũng nhớ mình phủ bột để cho nó đừng có bị dính. Mình vo ra những cái sợi, xong rồi cái mình cắt ra. Cắt cho nó nhỏ nhỏ vậy nè. Các bạn phủ thêm bột. Rồi mình để qua bên. Khoai lang thì mình cũng làm tương tự như vậy, nhưng mà mình sẽ cắt nhỏ hơn và nó ra hình tròn. Cho thêm bột áo, các bạn sẽ vo vậy nè, để cho nó tròn. Giống như những cái viên ỉ vậy đó. Đây cái khối bột lá dứa của bột nếp thì mình sẽ làm bánh xíp.
lấy một viên dừa thôi, ấn cho nó dẹp ra, rồi cho cái viên nhương đậu xanh lên. Các bạn túm vô cho nó sát cái mép bột, rồi mình đè cho nó chặt lại vậy là được rồi. Tương tự thì các bạn làm cho đến hết khối bột ra những cái bánh ship nhỏ nhỏ nhìn rất là dễ thương. Mình đã làm xong hết rồi thì bây giờ đi luộc. Bắt sẵn một cái nồi nước sôi, các bạn sẽ thả vô từ từ như nè. Mình đảo sơ cái cho nó sôi bùng lên. Khi mà các bạn thấy nó nổi lên trên mặt vậy nè là nó chín rồi đó. Đây là phần bí đỏ mình phủ bột áo, rồi vớt lên hết luôn. Thả vô trong cái thau nước lạnh nha, để cho nó giòn á, và nó không có bị dính nữa. Rồi cho cái phần khoai lang vô luộc luôn. Thì các bạn nhớ mình luộc mỗi một thứ nó riêng nhau nha, tại vì nó chín khác nhau á. Mình luộc riêng vậy thì nó bảo đảm nó chín đều. Khi mà thấy nó nổi lên thì mình vớt ra hết luôn. Rồi cho vô trong cái thau nước lạnh luôn. Vớt hết các bạn cho vô nha, đừng có cho nó dính vô á. Tiếp theo thì tới cái sợi lá cẩm nè. Cái lá cẩm mà các bạn luộc lên nó chín á, nó ra cái màu rất là đẹp luôn và nó trong nữa. Cho trực tiếp vô. Mình thả cùng vô nha, tại vì những cái sợi này nó đã chín rồi đó. Một chút nữa mình cũng nấu chè chung à. Đây, mình đã làm xong hết tất cả rồi nè. Bánh ship. Rồi bây giờ các bạn sẽ để đây nha. Mình ngâm nước một chút đi rồi mình hãy vớt lên. Bây giờ thì cho vô đây là 800ml nước. Và cái phần đường hồi nãy, muối cũng vậy. Lá dứa. Cái lượng đường các bạn có thể điều chỉnh lại nha, tùy theo mình thích ăn ngọt nhiều hay là ngọt ít. Rồi bây giờ đi vớt những cái nguyên liệu này lên, cho nó ráo nước rồi mình cho trực tiếp vô nồi chè. Khi mà đường nó đã tan các bạn hãy cho vô nha. Mình cho như vậy thì đường nó bảo đảm nó tan rồi, thì mình cho cái này vô chỉ cần sôi lên là nó chín nè. Wow, đầy đủ sắc màu, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Khi mà hỗn hợp sôi bùng lên các bạn cho hết nước cốt dừa vô sau cùng. Rồi lúc này sẽ nêm nếm thử lại rồi mình tắt bếp được rồi. Tại vì nguyên liệu của mình nó đã chín sẵn á, chỉ cần sôi bùng cho nước cốt nó ngấm nữa là được. Vậy là đã xong rồi đó. Hấp dẫn quá các bạn. Những cái màu sắc đó nó bắt mắt nè, hòa cùng với nước cốt dừa nó trắng trắng nữa. Sẽ múc ra chén để thưởng thức. Chè này á, mà bạn nào không có thích ăn béo nhiều á thì ăn cũng ngon nha, không có bị ngán đâu. Nó có độ dai giòn, hài hòa với độ ngọt thơm tự nhiên, dẻo dẻo nè. Múc ra xong rồi thì mình cho lên một ít đậu phộng rang nữa. Giòn giòn thơm thơm. Hoàn thành xong món chè thập cẩm cùng với các màu sắc tự nhiên bắt mắt, có độ dẻo, dai, giòn, thơm. Đặc biệt cái bánh ship lá dứa các bạn ăn thì nó ngon lắm, tại vì nó có cái nhân đậu xanh nữa đó. Bí đỏ, khoai lang thì mình ăn nó dẻo dẻo. Thì mình nấu chè này á, nó không có quá ngọt á, cho nên là ăn không có bị ngán. Cái độ ngọt cũng vừa, vì trong khoai lang nó cũng có cái vị ngọt rồi, cho nên mình không có nêm đậm quá. Béo lắm các bạn ơi. Chè thì phải béo nó mới ngon nha. Và đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè thập cẩm của mình. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh của mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.